Accordion, đàn accordion của Pháp, accordion của Đức hoặc enharmonica, harmonica của Ý, nhạc cụ di động bằng cây sậy. Bao gồm thùng loa treble với các phím hoặc nút kiểu piano bên ngoài và thùng loa bass thường có nút gắn vào các mặt đối diện của một ống thổi hoạt động bằng tay. Sự ra đời của đàn accordion là chủ đề tranh luận của các nhà nghiên cứu. Nhiều người ghi nhận C. Friedrich L. Bassmann, người mà Heinlein đã được cấp bằng sáng chế ở Berlin vào năm 1822. Là người phát minh ra đàn accordion, trong khi những người khác dành sự khác biệt cho Cyril Damien ở Viên, người đã cấp bằng sáng chế cho accordion của ông vào năm 1829, do đó đã đặt tên này. Một sửa đổi của Heinlein, phát minh của Damien bao gồm một ống thổi bằng tay nhỏ và 5 phím, mặc dù Damien đã lưu ý trong phần mô tả về nhạc cụ, các phím phụ có thể được đưa vào thiết kế. Nhiều biến thể của thiết bị ngay sau đó, bên trong vỏ bọc âm bổng và âm trầm của đàn accordion là những cây sậy tự do. Những lưỡi kim loại nhỏ được sắp xếp thành hàng dọc theo các palit van, được cắt thành khung kim loại. Khi không khí chảy quanh cây sậy từ một phía, nó sẽ rung lên phía trên khung của nó. Luồng gió ngược chiều không gây rung, gió được đưa vào lau sậy một cách chọn lọc thông qua các palit được điều khiển bằng bàn phím hoặc bộ nút ngón tay. Mỗi palit tiếp nhận gió vào một cặp lau sậy. Một trong số đó được gắn để phát ra âm thanh khi ép ống thổi, còn lại, trên thanh kéo, một số đàn accordion, bao gồm cả những đàn đầu tiên, là một hành động. Trong đó những cây đàn sậy được ghép nối phát ra âm thanh các nốt liền kề của âm giai nhị âm, 7 nốt, do đó, một nút sẽ đưa ra, chẳng hạn như G, khi nhấn và A trên trận hòa. Với đàn accordion, một thao tác 10 nút là đủ cho một dải hơn 2 quãng 8. Đối với tay trái, thường có 2 phím, hoặc âm trầm, một cung cấp nốt trầm, phím còn lại cung cấp hợp âm chính. Hành động đơn đã sớm được phát triển, chủ yếu ở Áo và Thụy Sĩ, bằng cách thêm vào hàng thứ hai của các nút âm bổng cho thăng âm F. Thăng âm của hàng đầu tiên là C. Nhiều mẫu khác nhau bổ sung các hàng nút để chơi các nửa cung, các nốt trầm và hợp âm bổ sung. Trong đàn accordion, tác động kép, 2 cây lau của mỗi cặp được điều chỉnh theo cùng một nốt nhạc. Do đó làm cho mỗi nốt trầm hoặc bổng có sẵn từ cùng một phím hoặc nút với cả hai hướng chuyển động của ống thổi. Trong số những nhạc cụ này là đàn accordion piano. Với bàn phím kiểu piano dành cho tay phải, phát minh của nó vào giữa thế kỷ 19 được ghi công cho nhà sản xuất Buson hoặc M. Bouton, cả hai của Pháp. Bộ ghép nối hay còn gọi là thanh ghi trong một số dụng cụ tác động kép kích hoạt bộ sậy bổ sung. Một bộ cao hơn bộ chính một quãng 8 và một bộ khác được tắt âm thanh khỏi bộ chính để tạo ra một chấn động thông qua nhịp đập nhiễu sóng âm. Các thanh ghi khác có thể bao gồm một bộ sậy có quãng 8 cao và một thanh rung thứ hai. Các hợp âm thường bao gồm các khoảng 7 hoặc 8 quãng 8, cung cấp bên trái cũng có thể được mở rộng. Với hơn 120 âm trầm được kích hoạt bởi 6 hoặc 7 hàng nút, hầu hết các hàng trong mô hình fixed bass hoặc stradella truyền thống cho hợp âm 3 nốt, các hợp âm 3 chính và phụ chiếm ưu thế và giảm dần số 7, trong khi đàn accordion, bass tự do, khắc phục các hạn chế về giai điệu bằng cách cung cấp thêm các nút hoặc công tắc chuyển đổi cho giai điệu trầm và đối âm. Nhiều đàn accordion bao gồm tối đa 5 thanh ghi cho các âm trầm, cho phép mỗi nốt trầm phát ra tới 5 quãng 8 và mỗi hợp âm phát ra thành 3 âm. Accordion được chơi như cả hòa nhạc và nhạc cụ dân gian. Một biến thể của cả đàn accordion và concertina là bandoneon, một loại nhạc cụ hoạt động đơn hoặc kép có hình vuông và các nút ngón tay. Được phát minh bởi Heinrich Benn ở Krefeld, Đức vào giữa những năm 1840, cùng với đàn accordion piano, nó là một nhạc cụ độc tấu hàng đầu trong các dàn nhạc tango của Argentina. Accordion, French accordion, German accordion or hand harmonica, Italian armonica, portable reed musical instrument. Treble cabinet with external piano-style keys or buttons and a bass module, usually with buttons attached opposite sides of the hand-operated bellows. The birth of the accordion has been the subject of debate for researchers.
It is widely noted that C. Friedrich L. Buschmann, for whom Handäulen was patented in Berlin in 1822, was the inventor of the accordion, while others devote the distinction to Cyril Damian in Vienna, who patented his accordion in 1829, hence this name. A modification of Handäulen, Damian's invention, included a small manual bellows and 5 keys, although Damian noted in the instrument description the extra keys could be included in the design. More variations of the device soon followed. Inside the accordion's treble and bass sheath are free reeds, small metal blades arranged in rows along pallets, valves cut into metal frames. When air flows around the reed from one side, it vibrates above its frame. The reverse wind does not cause vibrations. The wind is introduced to the reed selectively via keyboard-controlled pallets or a set of finger buttons. Each pallet receives the wind into a pair of reeds, one of which is attached to emit the sound of pressing the bellows, the other, on the tow bar. Some accordions, including the first, are in action, in which paired reeds emit the sound of adjacent notes of a binary scale, 7 notes, thus a button will come up, such as G when pressed and A on a draw. With a one-touch accordion, 10 buttons are sufficient for a range of more than 2 octaves. For the left hand, there are usually 2 keys, or bass. One provides the bass note. The other provides the main chord. Single action was soon developed, mainly in Austria and Switzerland, by adding the second row of treble buttons to the F scale. The scale of the first row was C. Various patterns add rows of buttons for playing additional semitones, bass notes, and chord. In a double action accordion, the 2 reeds of each pair are adjusted to the same note, thus making each bass or treble note available from the same key or button with both directions of the bellows motion. Among these are piano accordion, with a piano-style keyboard for the right hand. Its invention in the mid-19th century is credited to producer Busson or M. Bouton, both of France. The coupler register in some dual-action instruments activates the complementary reed set, one that is 1 octave higher than the main unit and the other muted off the main unit to produce an additional reed vibrations through beats, sound waves. Other registers may include a set of high-octave reeds and a second vibrator. Chords usually consist of 7 or 8 octave intervals. The left offer can also be extended, with over 120 bass triggered by 6 or 7 rows of buttons. Most rows in the traditional fixed bass or stradella model give a 3-note chord, the main and minor trebles, which dominate and taper the number 7, while the free bass accordion fixes limit the tone by providing additional buttons or switches for bass and countertones. Many accordions include up to 5 registers for bass, allowing each bass note to sound up to 5 octaves, and each chord to sound out into 3 tones. Accordions are played as both concerts and folk musical instruments. A variation of both accordion and concertina is the bandoneon, a square-shaped single or double-octave instrument and finger buttons, invented by the Heinrich Band in Krefeld, Germany, in the mid-1840s. Piano accordion. It is a leading solo instrument in the tango orchestra of Argentina.